Welcome to SVFF, tiếng Việt giọng miền Nam cho người nước ngoài. Hi everyone, my name is Phi. Mình tên là Phi. Today we will learn how to ask where in Vietnamese. Đâu, ở đâu. Let's get started. First of all, let's watch a conversation with us. Chào em. Dạ, em chào anh. Thì anh Phi, anh làm việc ở đâu vậy? Anh làm việc ở ngân hàng bên kia kìa. Đâu anh? Ngân hàng đâu? Kế bên nhà hàng đó em. Ủa, nhà hàng ở đâu anh? Trước mặt em kìa. À. Em đổi ý kiến đi. So in the conversation, you heard a lot of đâu and ở đâu, right? So when we use đâu and when we use ở đâu, so basically ở đâu is used with a verb that you're not moving anywhere. The action is happening at the same place, like ăn ở nhà hàng, ngủ ở nhà bạn, học ở trường. Because those verbs, you're not moving anywhere. For example, listen to some examples. Anh học ở đâu? Anh học ở trường đại học ABC. Chị Mai ăn trưa ở đâu? Chị Mai ăn trưa ở nhà hàng SVFF. Tối nay mẹ anh ngủ ở đâu? Tối nay mẹ anh ngủ ở nhà bà ngoại. So ăn, ngủ, học, those verbs, not making you change the location, you stay at the same place when the action happen, right? On the other hand, other motion verbs such as đi, chạy, bay, something like that, you move, right? In that case, you use đâu to make a question. Examples, the taxi driver may ask you, anh đi đâu? Anh đi bệnh viện. Or to arrive, tới. Or to fly, bay. Anh bay tới đâu? They use the preposition tới. Anh bay tới đâu? Chuyến bay này bay tới Hà Nội. Okay, you can listen to more examples. Chị đang đi đâu? Chị đang đi ra sân bay. Anh tài xế chở mình đi đâu vậy? Ảnh đang chở mình tới bệnh viện. Searching for a Vietnamese textbook in the Southern dialect, or perhaps another? Interested in Southern Vietnamese video courses for self-learning? We specialize in the Southern dialect, but offer materials in other dialects too, for all levels from beginner to advanced. Join us. Simply scan the code to explore our SVFF shop and find textbooks crafted by native speakers. Or, if you prefer learning at your own pace, dive into our tailored Vietnamese video courses for self-study. Start your journey today. Tết này mọi người đi đâu? Tết này mình định đi thăm Huế. You know, in speaking, the question word for location, ở đâu, can be shortened to đâu sometimes, and the meaning is the same. For example, instead of saying, where is my key? Chìa khóa anh ở đâu? You can say, chìa khóa anh đâu? Or, where is the hospital? Bệnh viện 123 ở đâu? You can say, bệnh viện đâu? But in my opinion, the shorter you sound, the ruder you sound. So if you want to sound more polite, make it longer, you know? Okay, now practice time. Look at these sentences and filling đâu or ở đâu appropriately, okay? Số 1. Chị đi. Số 2. Anh sống. Số 3. Nhà chị Mai. Comment the answer below, we will check them out, and I can't wait to see you in my next video. Cảm ơn. Chào bạn. Did you know that within just 3 months of learning Vietnamese one-on-one with us, we can help you communicate in simple Vietnamese? Ready to get started? Register for a free 30-minute trial here
and take the first step towards mastering Vietnamese. Are you coming to Vietnam? Let Viet Venture, an innovative creation by SVFF, be your guide to the wonders of this beautiful country. From vibrant city life to serene landscapes, our tours are crafted to offer an immersive experience, led by locals who share your passion for discovery. Start your adventure by scanning the code here on the SVFF channel. Together, let's explore Vietnam in depth and in style. Thousands of Vietnamese learners have successfully achieved the goal of learning Vietnamese with SVFF. You can do it too. Join us for a free 30 minutes trial here.